Khi thành phố còn chưa thức giấc, những khu chợ đầu mối đã bắt đầu nhộn nhịp. Từ những sạp thịt nơi chợ sớm, những tảng thịt rồi sẽ qua lửa qua nồi, để trở thành những món kho, món quay thân thuộc của chợ lớn.靜做戒眼，很感公光慢慢開，舊流浪店禮風景興隨過來，甜過味全派辣椒派到凍未成，單車是細細再交過長長街，牙爆肥手少少講聲相襯好，面上苦餐上更加入夠滿球，我行過各個嚴格都自然慢，好似窿都好西緊雲兒，跟眼襯光暈照住我心房。依界眼春光吹，你怕腦到氣時間都唔忙，睇時間都唔空放，老街交交飲下仍然咁遠光，氣仍然咁樣乾醉，一身早餐自換到我身旁。情神有禮冚下花韻長情帶，但迷一閃愛遇到食魔忽到，落下晚高興前意一直上上天，鋪摩近比背浪已笑輪未重變，潮客人比戀與中下同一邊，肯定同直相遠記憶未走完，你同我慳過氣勢詩意又細聲，原來幸福好西咁簡單，跟眼襯光暈照住我心房。依界眼春光吹，你怕腦到氣時間都唔忙，睇時間都唔空放，老街交交飲下仍然咁陽光，氣仍然咁樣乾醉，一身早餐自換到我身旁。誰留意空眼透露到明，但每個地方都解得我明。如果有一日被我行到口緣，我都會太過易更易挑選。我會幸福好西緊雲變，跟眼襯光暈照住我心房。依界眼春光吹，你怕腦到氣時間都唔忙，睇時間都唔空放，老街交交飲下仍然咁陽光。一生早餐只陪到多天長，期陪我到天長堂，家眼春次陪我到天長，期陪我到天旁。Xá xíu bóng đỏ màu mật, thịt heo quay giòn lì. Những món tưởng như bình dị ấy lại là một phần rất sâu trong ký ức của người Sài Gòn, chợ lớn. Những ngày bận rộn, mẹ ghé vội quầy xá xíu quen, mua một phần thịt mang về cho con ăn trưa, rồi lại tất tả chờ con đến trường. Có những ký ức tuổi thơ, bắt đầu từ một miếng xá xíu như thế.
Người Sài Gòn chợ lớn không chỉ quen thuộc với những tảng thịt heo quay, lớp da giòn rụm và vàng óng, heo quay nguyên con còn gắn với những dịp lễ tạ ơn thần trong các miếu, các đền, với ngày khai trương, tân gia hay những buổi lễ lớn của mỗi gia đình. Đặc biệt, heo sữa quay với lớp da giòn như bánh tráng, lớp mỡ béo mềm cùng thớ thịt thơm ngọt đã trở thành một đặc sản trứ danh của những lò quay gia truyền chợ lớn. Một con heo quay vì thế không chỉ là món ăn, nó còn là lễ nghi, là sự chúc mừng và là một phần ký ức của những gia đình nơi đây. Ngay cả những phần lòng heo vốn thường bị xem là phần phụ, quà bàn tay và những bí quyết gia truyền của người Tiều Châu lại trở thành một món cơm khiến người ta thương nhớ. Từng khúc lòng béo mềm thấm đậm nước kho sẫm màu, quyện cùng hương thơm của những vị thảo dược gia truyền. Chấm thêm chút xì dầu sa tế của tiệm, ăn cùng cải chua và một chén cơm trắng nóng. Cơm phá Cái vị lấu đậm đà ấy có ngay khiến người nha ta ăn con. một lần rồi nhớ rồi lại tìm về. Có những quán ăn người ta cứ thế truyền nhau từ đời ông bà sang đời cha mẹ rồi đến con cháu. Người Sài Gòn chợ lớn thường gọi phá lấu heo và phá lấu bò bằng những cái tên riêng bởi cách nấu của mỗi món cũng có đôi chút khác biệt. Từ sáng sớm khi lò mổ vừa ra hàng, những mối quen đã mang lòng bò giao đến các tiệm. Qua từng công đoạn làm sạch rồi cân đo từng loại gia vị hương liệu, những phần lòng được cho vào nồi hầm kho thật lâu để thấm đậm vị thơm và trở nên mềm béo. Đến khi gần chín, nước cốt dừa được thêm vào nồi, chính vị béo thơm ấy làm nên một phần linh hồn rất riêng của phá lấu bò chợ lớn. Khi nồi phá lấu vừa chín tới, cũng là lúc giờ tan trường đang đến gần. Từ nồi lớn trong tiệm, phá lấu được chia sang những nồi nhỏ, chất lên xe hàng, bắt đầu một buổi chiều mưu sinh quen thuộc. Và còn nhớ những buổi tan trường, hương thơm béo ngậy từ xe phá lấu bò làm sao mà cưỡng lại được. Chạy vội đến bên xe hàng, bà ơi bán cháu một xiên. Rồi cứ thế háo hức đứng nhìn, một tay bà cầm kéo, tay kia cầm que tre, thằng thắt cắt từng miếng lòng xiên vào que. Chưa kịp thổi cho nguội đã vội đưa lên miệng. Ôi cái vị thơm béo mềm mềm lại có chút dai dai. Một xiên rồi hai xiên, ba xiên. Đến lúc sực nhớ ra, hình như tiền trong túi đã hết từ lúc nào. Nếu không nhắc đến vịt quay thì quả là một thiếu sót lớn trong những món quay nằm lòng của người Sài Gòn chợ lớn. Ngày trước, khi vịt quay Bắc Kinh với những màn trình diễn lập gia trong các nhà hàng sang trọng hay món vịt quay Tỳ Bà vẫn còn xa lạ, người ta đã quen với hương vị vịt quay gia truyền từ những lò quay trứ danh khu Tôn Thọ Tường hay những quầy quen thuộc quanh quận 5, quận 11. Những con vịt với lớp da nâu đỏ, căng bóng được treo thành từng dãy trước quầy, vừa để khách dễ lựa, vừa như một cách người chủ lò khoe với thiên hạ tay nghề của mình. Khi khách đã dọn xong, người đứng thớt nhanh tay rạch một đường ngay chỗ dây buộc để phần nước sốt bên trong từ từ chảy ra, cùng phần nhân nhồi gồm nấm mèo, nấm kim châm, hạt sen và tiêu xăng. Rồi đến công đoạn mà ai đứng xem cũng thích thú, nghệ thuật chặt vịt. Con dao trên tay người thợ nhanh, gọn và dứt khoát. Chỉ trong chốc lát, từng miếng thịt đã được xếp ngay ngắn vào hộp để khách mang về. Cũng có những người mua nguyên con mang về dâng cúng trước bàn thờ, rồi cả gia đình quay quần bên nhau tự tay chặt vịt và thưởng thức. Một con vịt quay vừa là món ăn, vừa là lễ nghĩa và cũng là một phần ký ức rất riêng của chợ lớn. Và đâu đó ngoài cổng trường, mùi phá lấu nóng hổi lại theo gió bay lên, gọi về một miền ký ức tuổi thơ.